Xin mến chào quý khán thính giả đã đến với kênh Lúa Vàng. Quý vị thân mến, trong chuyên mục đọc truyện đêm khuya đêm nay, chúng tôi xin tiếp tục gửi đến quý vị phần 2 của truyện ngắn Ân Hận của tác giả Bích Lương qua diễn đọc của Thu Hà. Xin mời quý vị chúng ta cùng thưởng thức. Ở công ty giờ đây, Thế hầu như không nói chuyện với ai cả. Anh chỉ chăm chú làm xong việc của mình rồi chạy xe về phòng trọ tập nấu cơm. Lần đầu động vào bếp núc, Thế hết làm hư cái nọ lại hỏng cái kia. Rau củ không biết nấu thế nào, tất cả đều phải mở Google để tra cứu. Mấy hôm đầu cơm thì không sống cũng nhão, có khi làm thức ăn xong mới phát hiện quên cắm cơm. Những lần như thế, Thế luôn nghĩ về Phương. Anh tạo một nick Zalo khác, nhắn tin xin lỗi cô rất nhiều, van xin rất nhiều, nhưng Phương chỉ đọc mà không trả lời tin nào cả. Cô thật sự muốn dứt khoát với Thế rồi. Căn phòng bên cạnh vang lên lời hát Có không giữ, mất đừng tìm. Sao mà giống với hoàn cảnh của Thế lúc này quá. Bên ngoài mưa lất phất rơi, Thế bật khóc, trong lòng tràn ngập hối hận. Thời gian lặng lẽ trôi qua, như chiếc lá thu rơi rụng xuống lòng đường khô cằn và xơ xác. Thế lại nhận được giấy triệu tập hòa giải lần thứ 2 của tòa án. Lần này Phương đến với mái tóc cắt ngang vai, trang điểm nhẹ nhàng, màu son cam phớt tôn lên làn da trắng, nhưng ánh mắt buồn vẫn che phủ nét đẹp ấy. Chiếc áo cổ lọ màu kem được phối với quần, đôi bốt màu đen bóng và chiếc áo măng tô bên ngoài khiến Phương trông thật đẹp. Phương đã từng đẹp như vậy, từng khiến trái tim Thế loạn nhịp và theo đuổi quyết liệt. Nhưng cơm áo gạo tiền cùng với những lo toan của cuộc sống đã cuốn lấy Phương, lấy đi xuân sắc của cô, lấy đi nụ cười tươi tắn ngày ấy. Thời gian tàn khốc hay lòng người tàn khốc đây? Phương không có ý định thay đổi quyết định của mình. Thế cũng thôi níu kéo, anh đồng ý ly hôn và nuôi bé nhím. Vì cả hai đều thuận tình, tòa nhanh chóng giải quyết. Hai người không có tài sản gì chung nên mọi việc kết thúc rất nhanh. Bế bé nhím trên tay, Thế bàng hoàng, cứ ngỡ đây chỉ là một giấc mơ. Ly hôn rồi họ trở thành người lạ. Đã từng thương, anh là bố, em vẫn là mẹ, nhưng không còn gọi nhau những lời thân thuộc nữa. Kết thúc rồi, chỉ còn lại những hoài niệm riêng. Thế ôm nhím về phòng trọ của mình, đặt túi đồ của con bé xuống, trong đó có một mảnh giấy Phương để lại, căn dặn về cách chăm sóc và cho bé ăn uống. Nhìn con bé, rồi nhìn lại căn phòng trọ nhỏ, Thế bất giác nghĩ, ai sẽ chăm con để mình đi làm? Ai sẽ cơm nước giặt giũ đây? Càng nghĩ Thế càng rối rắm. Cuối cùng anh gọi cho chị Bình để hỏi ý kiến. Chị Bình chạy sang thấy hai bố con đang ôm nhau. Chị thở dài hỏi, thế mày tính sao bây giờ? Thế lắc đầu, Em chả biết sao nữa. Làm sao đi làm được đây? Giờ gửi tư nhân ít cũng phải 1 triệu một tháng, chưa kể tiền bỉm sữa nữa. Gửi thì em không an tâm, mà không gửi thì không làm được việc. Chị Bình nhìn nhím rồi đáp, biết thế nhưng cũng phải gửi thôi. Đi sớm nó tự lập sớm. Giờ còn cách nào khác? Chính mày đã gây ra chuyện này thì còn trách ai được nữa. Mấy hôm đầu Thế xin nghỉ để tự chăm bé nhím, một đứa bé 3 tháng chưa biết nói, thực sự khiến Thế không biết con bé muốn gì. Bé khóc anh đi pha sữa, nhưng con lại không chịu uống. Đến cái tã cũng phải vài lần mới mặc đúng cách. Chưa kể bé nhím gắt ngủ. Bế thì thôi, vừa đặt xuống là khóc ré lên. Bụng Thế đói meo nhưng không kịp ăn, muốn đi vệ sinh mà cũng phải nhịn. Lúc này Thế nhớ lại những lần Phương đầu bù tóc rối than thở. Khi đó anh chỉ gạt ngang, cho rằng cô giả vờ. Bây giờ anh đang trải nghiệm chính những gì mà cô đã trải qua. Ngày ngày tháng tháng, không những một mà tận 2 đứa con. Cô còn phải nấu cơm, rửa bát, giặt giũ quần áo và bao nhiêu việc không tên khác. Giờ đây Thế mới nhận ra những khó khăn mà Phương đã từng chịu đựng và những sai lầm của chính mình. Thế tự hỏi, sao Phương có thể làm được? Chị Bình nói đúng, bản năng làm mẹ đã khiến Phương như một siêu nhân thực thụ. Từ ngày có con, chưa bao giờ thấy nghe Phương kêu mệt hay bị ốm. Chưa từng thấy cô nói thèm món nọ món kia. Quần áo cũng không mua. Một người vợ tốt như vậy mà anh cũng không biết trân trọng,
để rồi đánh mất. Thế hối hận, tâm can tê dại, anh gọi tên Phương, nhưng chỉ có màn đêm lạnh lẽo đáp lại. Rồi chị Bình tìm được cho bé Nhím một trường tư nhân nhận trông trẻ từ 6 tháng tuổi trở lên. Họ nhận Nhím với chi phí 1,2 triệu đồng một tháng, trông từ 7 giờ sáng đến 5 giờ chiều. Nếu đón muộn sẽ bị tính tiền thêm. Thế quay cuồng với công việc và thời gian đưa đón con. Về nhà anh lại tất bật dọn dẹp, giặt giũ quần áo của hai bố con. Lắm hôm Thế chẳng ăn gì vì Nhím quấy khóc, bắt anh phải bế dỗ dành. Cứ như vậy hơn một tuần trôi qua, Thế mệt mỏi thấy rõ, người sụt cân trông thấy. Anh thiếu ngủ, mắt thâm quầng. Lúc này Thế ước như thời gian có thể quay trở lại thì tốt biết bao. Nhưng trên đời này làm gì có chuyện quay ngược thời gian. Những gì đã qua là mãi mãi. Giống như nước mắt, chúng chỉ chảy xuôi chứ chưa bao giờ chảy ngược. Tầm hơn nửa tháng trôi qua, Thế thực sự kiệt sức. Những đêm thiếu ngủ khiến anh ngủ gà ngủ gật ở công ty, bị sếp mắng và đòi đuổi việc. Gần đây anh đi muộn về sớm, công việc không đảm bảo tiến độ. Ông trời một lần nữa thử thách Thế khi Nhím bị ốm. Cô giáo không nhận trông, yêu cầu chờ bé hết ốm mới gửi lại được. Thế không còn phép nghỉ làm, xin sếp thì bị mắng, dọa sa thải. Cuối cùng anh đành nhờ đến chị Bình. Chị nhìn hai bố con thở dài. Đấy, thấm chưa? Trông con có sướng hay không? Thế sụi lơ như một sợi bún thiêu. Em sai rồi, chị trông Nhím hộ em ít hôm có được không? Khi nào con hết ốm, em cho đi lớp lại. Em không nghỉ làm được nữa. Giá mà có Phương ở đây thì tốt quá. Em nhớ cô ấy và nhớ sâu quá. Chị Bình nghiêm giọng. Con đường này là do mày tự lựa chọn. Phải chi ngay từ đầu mày trân trọng nó thì đâu ra cơ sự như hôm nay. Ngày xưa áo mày mặc cái nào cũng thẳng thớm, giờ thì khác gì cái rẻ lau đâu. Mày sai, quá sai rồi Thế ạ. Thế cúi đầu giọng nghẹn ngào. Em biết, nhưng Phương sẽ không tha thứ cho em đâu. Em nhắn bao nhiêu tin cô ấy cũng không trả lời. Chắc hẳn cô ấy hận em lắm. Đến em còn hận bản thân mình, ngu ngốc đâm đầu vào đám bạn xấu rồi bỏ mặc vợ con. Em chỉ mong sau này Phương được hạnh phúc, mong có người bù đắp những vất vả mà cô ấy đã trải qua. Chị Bình nhìn Thế hỏi. Thế sao mày không nghĩ đến việc thay đổi để kéo cô ấy về bên mày, để con có đủ bố mẹ? Bản lĩnh của mày ở đâu? Mày vô dụng đến thế à? Câu hỏi của chị Bình khiến Thế ngước mắt lên nhìn. Nhỉ, sao mình không nghĩ ra? Anh tự nhủ, Thế sẽ thay đổi, sẽ chinh phục lại Phương một lần nữa. Từ hôm đó Thế chính thức bỏ thuốc lá. Anh mua kẹo cao su, sau mỗi lần thèm thuốc lại lấy một viên nhai để giảm cơn thèm. Ban đầu hơi khó khăn, nhưng anh tin mình sẽ làm được. Thế tập trung hết sức vào công việc. Giờ nghỉ trưa anh tranh thủ gọi cho chị Bình để hỏi thăm tình hình của Nhím. May thay, vào tay chị Bình con bé ngoan hẳn. Đến chiều Thế sang đón Nhím, thấy bé tươi rói, cười đùa với bố, không còn cáu gắt như trước. Chị Bình mời ở lại ăn cơm, nhưng Thế từ chối. Thôi em mua thức ăn cả rồi, để lại không ngon. Thế cầm tay Nhím vẫy chào chị Bình. Nhím chào bác Bình đi nào. Hai bố con rời đi, lên xe cẩn thận rồi về nhà trọ. Ăn cơm bên nhà chị Bình xong, giờ Thế chỉ cần nấu thức ăn cho mình là được. Thế ăn cùng chị Bình cũng được, thức ăn để ngăn đông cũng không sao, nhưng anh muốn rèn luyện khả năng nấu nướng của mình, cũng là để hiểu rõ những vất vả mà Phương đã trải qua. Có thể bây giờ Thế nấu chưa ngon, nhưng anh không bỏ cuộc, nhất định sẽ cố gắng hết sức để tìm lại tình yêu ngày đó. Cuộc sống bố đơn thân chưa bao giờ hết vất vả, nhiều lúc Thế rất mệt mỏi, nhất là những đêm Nhím khóc ngất không chịu nín. Ôm con thơ trên tay, nước mắt Thế cũng chảy xuống. Lắm lần anh muốn buông xuôi mọi thứ, để mọi chuyện tới đâu thì tới. Nhưng cũng may, lý trí đã kéo lại bản ngã của chính mình. Thời gian dần trôi, vậy là đã 3 tháng kể từ ngày Thế và Phương ly hôn. Trời đã cuối đông, sắp đến Tết. Chút nắng nhẹ sưởi ấm mùa đông lạnh lẽo. Thế gọi cho bà Niên, trước là để hỏi thăm sức khỏe, sau định nói việc anh và Phương đã chia tay. Nhưng chưa kịp mở lời, bà Niên đã trách móc. Anh xem,
Dạy lại vợ anh đi chứ. 2 tháng nay số lần nó gọi cho tôi đếm trên đầu ngón tay đấy. Dâu người ta hàng ngày gọi thăm bố mẹ chồng, gửi quà bánh thuốc thang bồi bổ. Còn nó thì... Bà Niên chật lưỡi rồi nói tiếp. Tôi nói thật, tôi tiếc cái Hòa ghê gớm. Con bé ngoan ngoãn hiền lành, giỏi giang thế mà ngày xưa anh không chịu. Giờ nó lấy thằng Dưỡng đầu thôn, tù tì 2 trai 1 gái, đứa nào cũng béo ú lanh lợi, không như 2 con vịt giờ nhà anh, tí là mang vào viện. Thế cắt ngang lời bà Niên. Con nào mà chẳng là con. Mẹ này, mẹ đừng so sánh như vậy mà tội cháu. Với lại con chọn Phương vì con thấy cô ấy phù hợp với con. Mẹ thương con thì hãy thương cô ấy, chứ đừng nói những lời chia rẽ. Bà Niên kinh ngạc. Mọi lần bà nói thế thì Thế lúc nào cũng đứng về phía bà. Lần này sao lại như vậy? Hay là nó bị con kia làm gì rồi? Bà khóc lóc. Mày sao thế hả con? Vì một đứa người dưng không đầu không đuôi mà mày lại cãi lại mẹ mày đấy à? Mẹ mày mang nặng đẻ đau, cuối cùng không bằng một đứa xa lạ. Ôi trời ơi, tôi khổ quá đấy mà. Mẹ ơi mẹ đừng nói thế. Con chỉ mong mẹ đừng so sánh như vậy nữa. Phương là người biết chuyện, cô ấy không hỗn láo đâu. Nó mà biết chuyện, nó đã không lo lắng rồi. Lúc con không ở nhà, nó nói chuyện với mẹ rất láo. Mẹ không biết mày ưng nó ở điểm gì luôn đấy. Thế không muốn tranh cãi thêm, cũng không nói chuyện 2 người đã ly hôn. Anh nói mấy câu cho qua rồi tắt máy, dỗ Nhím ngủ. Khi chỉ còn lại một mình Thế thênh thang trên giường, anh thấy thật cô đơn, thèm mùi hương của Phương, thèm nghe cô ấy nói chuyện, thèm bữa cơm nóng hổi và bát canh chua nấu xấu, cá kho tộ. Giờ này cô ấy đang làm gì nhỉ? Cảm xúc ùa về, Thế lấy điện thoại và Zalo nhắn tin cho Phương. Anh hỏi thăm về Sâu, muốn gặp con bé, cũng như để Phương thăm Nhím. Lần này Phương trả lời cô đồng ý cuối tuần sẽ gặp. Vậy em cho anh địa chỉ, anh với Nhím sẽ sang. Không cần đâu, tôi với Sâu sẽ tự sang. Thế biết Phương không muốn anh biết nơi ở của cô, anh cũng không dám vồ vập. Cô chịu gặp đã là một niềm vui lớn đối với anh, từ từ rồi tính tiếp. Cuối tuần Thế dậy thật sớm, quét dọn nhà cửa sạch sẽ. Hôm nay tâm trạng anh vui đến lạ kỳ, giống như thuở mới yêu, chuẩn bị đi hẹn hò, vừa lâng lâng vừa hồi hộp. 8 giờ Phương bế Sâu đến, còn mang theo mấy món đồ chơi. Đúng là không gì bằng mẹ với con. Vừa thấy Phương, Nhím đã giang tay đòi bế. Lúc Phương chuyển Sâu cho Thế, hương thơm dịu nhẹ từ người cô ấy thoảng qua, làm Thế cảm thấy thật dễ chịu. À đúng rồi, đây là mùi nước hoa mà Phương thích nhất, và Thế cũng từng rất thích nó. Nhím dạo này có ngoan không? Thế trả lời. À, chắc là do anh không hiểu con muốn gì, nên đôi lúc cũng không được ngoan lắm. Anh cố tình nói vậy, nhưng Phương chỉ nhàn nhạt đáp lại. Từ từ anh sẽ hiểu. Thôi, cái gì cũng cần thời gian cả. Phương à. Phương không để Thế nói hết câu, đã vội nói tiếp. Cô biết Thế sắp nói gì. Sáng nay con đã ăn gì chưa? Chưa, lúc vừa dậy anh cho Nhím uống sữa. Em và Sâu chắc chưa ăn đâu nhỉ, đúng không? Anh đi mua gì đó cả nhà mình cùng ăn nhé. Thế xách xe chạy đi mua cháo dinh dưỡng cho con, đồng thời mua luôn thịt cá về để nấu cơm. Hôm nay anh quyết định trổ tài nấu ăn cho Phương xem. Trên đường về gần nhà, xe bị xịt lốp, Thế phải để xe ngoài đầu ngõ và đi bộ, tay xách đồ lỉnh kỉnh. Đến khi trước cửa phòng, anh thấy Phương đang dọn dẹp, tay chân thoăn thoắt, còn 2 đứa con nhỏ thì chơi với nhau. Thế lùi vào một góc len lén nhìn Phương. Trong lòng anh tự hỏi, có phải cô ấy vẫn còn tình cảm với mình hay không, nên mới giúp mình dọn nhà. Anh rón rén từng bước nhẹ đi vào. Phương đang quay lưng dọn bếp, không hay biết Thế đang tiến đến. Bất ngờ Thế ôm lấy Phương từ phía sau, ôm thật chặt, áp khuôn mặt mình vào lưng cô và nói. Phương, anh nhớ em lắm, rất nhớ em. Phương vùng vẫy. Anh làm gì vậy? Bỏ tôi ra. Cho anh ôm em một chút thôi mà. Vợ ơi, vợ của anh. Anh bị ngáo đấy à? Ai là vợ anh? Tôi đã không còn là vợ anh mấy tháng trước rồi. Anh sai rồi Phương, anh sai rồi.
Anh không thể sống thiếu em được đâu. Anh cần em, cần con. Anh không thể nào sống thiếu em. Anh xin em cho anh một cơ hội để chuộc lại những lỗi lầm mà anh đã gây ra. Anh xin em mà, Phương. Xin em hãy nghĩ đến Sâu và Nhím mà tha thứ cho anh đi. Em... Phương cười nhạt. Không ai thiếu ai mà chết đâu, anh yên tâm. Thời gian sẽ làm anh thích nghi được với mọi thứ thôi. Như thế này sẽ tốt cho cả tôi và anh. Thi thoảng cho các con gặp nhau là được rồi. Bỏ tôi ra, hoặc là tôi sẽ đi về ngay. Thế không dám manh động, từ từ buông tay ra, rời khỏi thân người đã từng quen thuộc. Anh cúi đầu. Anh xin lỗi. Phương không đáp, chỉ lặng lẽ đổ cháo ra bát rồi đút cho Nhím ăn. Nhím ngoan ngoãn ngồi trên ghế ăn ngon lành, không quấy phá chút nào. Em cho con ăn đi, anh đi nấu cơm nhé. Phương không trả lời nhưng cũng không từ chối. Thế bắt đầu làm cá. Nhớ rằng Phương thích ăn cá hấp vào mùa đông. Ngoài phòng, Phương dõi mắt nhìn theo. Thấy thế vụng về làm cá. Cô muốn làm giúp nhưng kìm lòng. Phương nghĩ phải để anh ta trải nghiệm, nếu không anh mãi mãi không hiểu được những vất vả của mình. Hạnh phúc là do hai người cùng nhau gây dựng mới có được. Loay hoay cả buổi, Thế cũng giải quyết xong cá và rau củ, rồi bắt đầu lao vào nấu nướng. Phương ở ngoài chơi với hai con. Bọn trẻ cười khúc khích, Phương cũng vui vẻ. Nhìn vào họ giống như một gia đình hạnh phúc, nhưng tâm can cả hai lại đang rạn vỡ từng đoạn. Nấu xong, Thế đi tắm rửa sạch sẽ rồi dọn cơm ra bàn. Anh cẩn thận gắp cho Phương miếng cá to nhất. Đây, em ăn thử xem có vừa miệng hay không. Lần đầu tiên ăn cá do Thế nấu, tuy trong lòng rất vui, nhưng Phương vẫn tỏ ra không mặn mà. Bình thường. Thế nhẹ nhàng đáp. Anh biết là chưa ngon, nhưng anh sẽ cố gắng. Em ăn tạm đi nhé. Bữa cơm trôi qua nhanh chóng. Sau đó Thế đề nghị đưa hai đứa nhỏ đi mua quần áo. Sắp Tết rồi. 4 người vào một cửa hàng quần áo trẻ em. Đang lúc chọn đồ, một tiếng gọi cất lên. Phương! Tiếng gọi đó khiến cả Phương và Thế đều quay lại. Phương cười lên tiếng. Anh Quang, anh cũng đi sắm quần áo đấy à? Quang đáp. À, anh chờ chị đi mua đồ cho cháu. May quá gặp Phương ở đây. Em đi mua đồ cho con đấy à? Nào, Sâu ơi, có nhớ bác Quang không? Đang cúi người xuống nựng bé Sâu đang trên tay Phương. Thế lên tiếng hỏi. Đây là... Quang nhìn Thế, sau đó nhìn sang bé Nhím và trả lời. Tôi là Quang, bạn của Phương. Thế cũng giới thiệu. Tôi là Thế, bố của Sâu và Nhím. Quang gật đầu rồi quay sang nói với Phương. Hôm trước em để quên bộ quần áo của Sâu lại, mẹ anh đã giặt sạch sẽ rồi. Mẹ bảo anh rủ em ngày mai sang ăn cơm. Anh định chiều mới gọi cho em, nhưng gặp em ở đây thì nói luôn. Ngày mai có dịp gì vậy anh? À, ngày mai là sinh nhật mẹ anh, nhưng chỉ làm đơn giản thôi. Mẹ nói em với Sâu nhất định phải đến đây. Mai anh sang đón em nhé. Vâng, tầm mấy giờ hả anh? À, tầm khoảng 5-6 giờ. Nhưng 4 giờ anh sang đón hai mẹ con nhé. Ngày mai có cả cô anh ở nước ngoài về. Cô nói muốn gặp em. Dạ vâng, cũng được ạ. Quang đảo mắt nhìn quanh cửa hàng, sau đó chọn 2 chiếc váy công chúa đưa cho Phương. Đây, em xem cái này. Sâu nhà mình mà mặc lên thì chắc là xinh lắm nhỉ? Phương gật gù. Xinh đấy. Anh tinh mắt thật. Nào, Nhím, Sâu, để mẹ ướm thử xem nào. Đẹp lắm, 2 công chúa của mẹ xinh nhất nhá. Quang mỉm cười. Đây, bác Quang tặng cho 2 công chúa nhá. Lúc này Thế không kịp được, vội vàng lên tiếng. Cảm ơn ý tốt của anh, nhưng anh cứ mua cho cháu anh đi. Con chúng tôi tự mua được. Nói rồi Thế lấy 2 chiếc váy trên tay Phương trả lại cho Quang, khiến Quang ngơ ngác. Sao thế? Cái này tôi tặng cho các cháu mà. Cơn ghen của Thế cuộn trào, anh nói. Tôi tự mua cho con, không cần anh phải phiền lòng. Đi thôi em. Thế một tay bế Nhím, một tay kéo Phương ra ngoài. Phương chau mày hỏi. Anh làm cái gì vậy? Đang xem đồ tự dưng kéo tôi ra đây làm gì? Đi, chúng ta đi cửa hàng khác. Chỗ này không đẹp hơn sao?
Không. Quá trời đồ đẹp. Anh đã bảo không mà. Anh biết cái gì đẹp mà nói. Đi, để anh đưa em đi. Phương biết thừa Thế đang ghen, nhưng lại thản nhiên làm như không biết, giữ khoảng cách với anh, không hỏi han gì cả. Sự hờ hững của Phương càng khiến Thế lo sợ. Anh ra sức gợi chuyện, quan tâm đủ kiểu, giống như hồi mới tán tỉnh cô. Nhưng giờ đây Phương không còn là cô gái ngây ngơ, dễ hài lòng nữa. Cô đã làm mẹ của 2 đứa con, nên mọi việc làm đều được cô suy nghĩ rất kỹ. Sự hờ hững của Phương càng làm cho Thế khao khát có được cô hơn. Sau khi mua xong quần áo cho 2 đứa, 4 người cùng nhau về nhà. Thấy trời cũng đã chiều, Phương ôm Nhím từ giã ra về. Thế níu lại: ở lại ăn cơm đi em, anh nấu nhanh lắm. Không cần đâu, chiều nay tôi có hẹn rồi. Hẹn với ai? Sao lúc nãy không thấy nói? Có vấn đề gì sao? Không, nhưng Phương, chúng ta cho nhau một cơ hội đi em. Anh hứa sẽ không bỏ bê em và con. Anh hứa sẽ ngoan mà. Phương im lặng một lúc, tầm 2 phút sau mới trả lời: cơ hội của anh vẫn ở đó, không có ai lấy hay giành giật gì của anh cả. Chỉ là sao? Là sao hả em? Phương đáp giọng bình tĩnh nhưng lạnh lùng: chỉ là một đời quá dài. Tôi không muốn sống vì cảm giác của người khác nữa. Tôi cũng không muốn cả đời sống nhà thuê, phải đôn đáo lo tiền bạc từng tháng. Tôi không muốn sống tạm bợ. Nói xong, Phương bế sâu ra khỏi nhà. Thế lẩm bẩm: một đời quá dài, không muốn tạm bợ. Cả đêm đó Thế trằn trọc mãi không ngủ được. Nhìn Nhím say giấc, anh tự nhủ rằng mình phải cố gắng nhiều hơn nữa. Anh biết chỉ khi nỗ lực 100.000 lần hơn, anh mới có thể cho Phương và các con một cuộc sống thoải mái. Nghĩ là làm. Từ ngày hôm sau, Thế ở công ty làm việc vô cùng nghiêm túc. Sự thay đổi của anh khiến đồng nghiệp và sếp đều kinh ngạc. Sau giờ làm, Thế chạy về phòng trọ tất bật chăm sóc Nhím. Anh tập nấu ăn, giặt giũ và cố gắng làm thêm vào buổi tối. Những hôm Nhím quấy khóc, anh thức trắng đêm nhưng vẫn cố hoàn thành công việc. Thế tận dụng khả năng nói và giao tiếp tiếng Nhật của mình để nhận phiên dịch cho các công ty khác. Cuối năm nhờ sự chăm chỉ và quyết tâm, anh kiếm được một khoản kha khá. Cầm tiền trên tay, anh ghé vào cửa hàng vàng bạc mua cho Phương một chiếc lắc tay. Anh hẹn cô đến thăm con trước khi về quê ăn Tết. Thật ra hôm nay là sinh nhật Phương, anh muốn tặng cô một bất ngờ. Nhưng niềm hân hoan của Thế nhanh chóng vụt tắt khi Phương từ chối gặp. Quang cúi người xuống nựng bé Sâu đang trên tay Phương. Thế nhìn cả hai hỏi: đây là... Quang ngước lên đáp lời: tôi là Quang, bạn của Phương. Thế cũng giới thiệu: tôi là Thế, bố của Sâu và Nhím. 25 Tết, thủ đô đông đúc. Trong căn nhà trọ, Thế cẩn thận gấp quần áo và vali để 2 bố con lên đường về quê. Từ ngày Phương mất điện thoại, Thế không liên lạc được với cô nữa. Anh muốn gặp, muốn nói chuyện nhưng không còn cách nào. Đang bận rộn, anh nghe tiếng bước chân ngoài cửa kèm theo giọng nói quen thuộc: tôi vào thăm con một lúc có được không? Thế bất ngờ xen lẫn vui mừng: Phương, em vào đi nào. Phương đặt Sâu cạnh Nhím, cởi bớt quần áo cho con. Thế lắp bắp: anh cứ tưởng gì? À, không có gì. Sâu, sang bố bế nào. Thế bế Sâu lên, nhận ra cô bé đã tăng cân. Anh mỉm cười: nay Sâu hình như tăng cân hả em? Bế thấy nặng tay hơn lần trước. Sâu đã tăng gần 2 cân rồi. Dạo này ngoan lắm, không hay ốm vặt nữa, ăn ngủ theo giờ giấc. Còn Nhím có nhớ mẹ không? 2 người lớn bế 2 đứa nhỏ cưng nựng chúng. Sâu này bụ bẫm hơn, má phúng phính, mặc chiếc đầm đỏ trông rất xinh. Mùi nước xả vải thoang thoảng từ quần áo của Sâu khiến Phương khẽ mỉm cười. Phương quay sang Thế hỏi: khi nào anh về quê? Mai anh về. Còn anh, bố mẹ anh đã biết chuyện chúng ta chưa? À, anh chưa nói. Anh có thể để 2 đứa ăn Tết với tôi được không? Mẹ anh không thích con gái, tôi sợ. Em định ăn Tết ở đâu? Tôi sẽ về với bố. Anh để tôi đưa 2 đứa về quê ra mắt ông ngoại nhé. Từ trước đến giờ ông chưa thấy cháu cũng được, nhưng để anh đưa mẹ con em về.
Một mình em chăm hai con sao được? Thôi, không cần phiền anh đâu, mẹ con tôi đi được. Thế nhích lại gần Phương, giọng trầm ấm như xưa. Đừng nói xa lạ như vậy mà em. Cũng đã lâu rồi anh không thăm bố. Nhân dịp này thăm hỏi sức khỏe của bố luôn. Anh biết bố tôi không thích anh cơ mà. Với lại chúng ta đã ly hôn rồi, anh không cần ngại đâu. Cứ lo cho anh đi. Thôi, bây giờ xã hội tốt xấu không phân biệt được đâu. Cứ để anh đưa mẹ con em về. Em vào nhà an toàn thì anh sẽ đi ngay. Bây giờ bắt cóc nhan nhản, thủ đoạn cũng tinh vi lắm. Hương nghe xong cũng hơi sợ. Sáng nay cô vừa đọc được một vụ đánh thuốc mê trên xe khách, nên vì sự an toàn của hai đứa nhỏ, cô gật đầu đồng ý. Hai người hẹn ngày mai cùng xuất phát. Tối hôm đó Phương định bụng thăm Nhím một chút rồi về, nhưng tự dưng cô thấy Nhím hắt xì liên tục, chảy mũi và bắt đầu nóng lên. Cô vội vã kêu thế đi mua nhiệt kế và kiểm tra. Đúng là con bé bị sốt nhẹ, lại húng hắng ho. Phương lo lắng hỏi: Dạo này con bé có sốt không? Anh có thuốc hạ sốt ở nhà không? Có, anh có mấy gói. Để anh đun bình nước, em lau người cho con với cả lấy vài cái khăn. Phương bế Nhím. Con bé bắt đầu khó chịu quấy khóc. Cô đưa sâu cho Thế rồi dùng khăn ấm lau mát cho Nhím. Dỗ dành một lúc lâu con bé mới chịu ngủ trong vòng tay của cô. Thế nhìn đồng hồ đã khuya nên đề nghị: Khuya lắm rồi, đêm nay em ở lại đây nhé. Cũng không thể về trong tình trạng con ốm như thế này được. Phương đồng ý ở lại. Cô bế Nhím, còn Thế cho sâu ngủ. Hai đứa con nhỏ ngủ rồi, còn hai người lớn ngồi nhìn nhau trong không gian có chút ngượng ngùng. Em có đói không? Anh đi mua gì cho em ăn nhé. Thôi, tôi nấu bát mì ăn được rồi, anh ngủ trước đi. Anh ăn với em, anh cũng đang đói đây. Phương định đi nấu nhưng Thế ngăn lại. Thôi em ngồi nghỉ đi, nãy giờ bế con mệt rồi, để anh nấu, nhanh lắm. Vâng. Bát mì với cái trứng chiên ốp la nhé. Thế nấu mì cảm thấy ấm áp lạ thường. Lần này anh còn thấy bát mì ngon hơn mọi khi. Đêm đó Phương ngủ với con trên giường, còn Thế ngủ dưới đất. Trời đã rất khuya nhưng Thế không ngủ được. Nhìn lên thấy Phương vẫn còn thức, anh hỏi: Dạo này em làm gì? Công việc có vất vả không? Em làm linh tinh thôi, cũng không vất vả lắm. Còn anh? Anh vẫn làm ở công ty cũ, mọi việc vẫn bình thường. Nhưng từ khi em đi, anh nhận ra một số điều mà đáng ra trước đây anh nên nhận ra sớm hơn. Có lẽ anh đã không mất em. Cả hai im lặng, bốn bề im lặng, đến mức chỉ còn tiếng thở nặng nề. Trong thâm tâm cả hai đều vô cùng rối bời. Sáng hôm sau Nhím không những không hạ sốt mà còn sốt cao hơn, quấy khóc nhiều hơn. Tay chân con bé nổi chấm đỏ nên Phương nói: Không được rồi, con bé sốt cao quá, chắc phải đưa đi viện thôi. Anh gấp vài bộ quần áo với tã sữa đi. Cả nhà bốn người bồng bế nhau vào phòng khám gần đó. Bác sĩ thăm khám và chẩn đoán Nhím bị bệnh tay chân miệng, cần ở lại theo dõi thêm. Con bé nhõng nhẽo vì không ăn được, uống sữa cũng ít, khóc lóc đòi mẹ bế suốt. Thế bế sâu, phải đến chiều bác sĩ mới cho về và hẹn ngày mai tái khám. Vậy là kế hoạch về quê của Phương không thực hiện được. Con ốm đau thế này, phải ở lại theo dõi. Vốn định sang thăm Nhím một chút rồi về, nên Phương không mang theo quần áo. Nhân lúc hai đứa nhỏ ngủ, cô chạy về phòng trọ của mình lấy quần áo cho cô và Sâu, cùng sữa tã thêm cho con, quần quật suốt ngày trong căn phòng cũ. 2 ngày như vậy trôi qua, Nhím chỉ uống được một chút sữa, chứ không ăn được cơm hay cháo. Hai đứa nhỏ chơi với nhau rộn rã cả căn phòng. Thấy đã là 28 Tết mà Thế vẫn chưa về. Bà Niên sốt ruột gọi cho con trai. Phương thấy vậy thì nói: Anh về quê thì về đi, kẻo mẹ anh trông. Thế lắc đầu: Thôi, con đang ốm, sao anh để em một mình được? Năm nay không về thì sang năm khác, thiếu gì cơ hội. Với lại anh muốn về thì cả nhà mình cùng về. Phương cười một cái, đôi mắt đượm buồn. Mẹ anh không thích tôi từ trước đến giờ, anh cũng biết mà. Với lại chúng ta có là gì của nhau nữa đâu. Câu nói của Phương làm Thế nhói lòng. Anh tiến đến ôm lấy cô, giọng trầm xuống: Anh xin lỗi. Giờ xin lỗi cũng không còn tác dụng nữa, coi như đã trả huyết duyên hết nợ cho nhau rồi. Phương, em cho anh một cơ hội sửa chữa những sai lầm của mình.
Em cho anh 1 năm, 1 năm thôi. Anh sẽ cho em và các con có cuộc sống tốt hơn. 1 năm thôi em, đến lúc đó đi rồi nói. Anh sợ rằng người ta sẽ cướp mất em. Em có thể hứa với anh trong vòng 1 năm tới em sẽ không quen ai được không? Tôi chả hứa hẹn gì cả. Anh bỏ tôi ra để tôi còn ngủ. Bỏ ra đi. Thế liều mình xoay người Phương lại, hôn lên cánh môi cô một cách cuồng nhiệt. Dụ Phương có chống đối, nhưng hai tay Thế giữ chặt lấy cô, không để vụt mất. Rồi anh dùng sức ép cô xuống giường, phủ thân người cao lớn của mình lên. Phương phản kháng giống như cá vùng vẫy trên mặt nước, nhưng sức cô không đủ để chống lại Thế. Một lúc sau cô cũng vô thức ôm lấy anh. Đêm đó hai người hòa quyện vào nhau sau những ngày xa cách. Nhím bị tay chân miệng nên chị Bình cũng sang thăm, cũng khuyên ở lại theo dõi vì đi đường xa mệt mỏi, lại chia cách hai đứa nhỏ cũng tội. Cho nên năm nay Phương và Thế ăn Tết tại đây. Nhân lúc Phương không để ý, chị Bình huých vai Thế. Này, thời cơ đến rồi, có nắm bắt được không là do mày đấy. Em biết rồi. Chị đừng nói chuyện bố mẹ. Chị đừng nói chuyện với bố mẹ chuyện bọn em ly hôn nhá. Tao biết rồi, cố lên, mày làm được mà. Vâng, anh chị đi đường cẩn thận ạ. Thế chạy ra chợ mua thực phẩm về trữ mấy hôm Tết, còn mua cả mấy nhánh đào về trưng cho có không khí. Phương không nói gì cả, chỉ tập trung lo cho hai đứa nhỏ mà thôi. Sáng 29 Tết, Quang tìm đến. Lúc này Phương đang tắm. Thế hỏi: Anh đến đây làm gì? Tôi đến tìm Phương. Cô ấy không có ở đây. Quang liếc đôi dép của Phương. Cô ấy mang đứa khác rồi, anh đi về đi. Sâu còn ở đây thì cô ấy ở đây. Quang đáp. Muốn đợi thì ra quán mà đợi. Tôi bảo rồi, cô ấy không có ở đây. Dứt lời Thế đóng cửa lại trước sự ngạc nhiên của Quang. Thế còn mở nhạc to để Nhím và Sâu không bị quấy rầy. Phương tắm xong ngạc nhiên hỏi: Sao anh lại đóng cửa vậy? À, bác chủ nhà phun thuốc diệt muỗi cuối năm nên mình đóng cửa lại để không có hơi bay vào. Em đừng mở cửa ra nhé, kẻo các con hít vào không tốt đâu. Phương tưởng thật, ngồi xuống chải tóc. Thế lại nói: Phương này, tay anh đột nhiên đau quá, em giặt hộ anh 2 bộ quần áo kia nhé. Thế làm ra vẻ nhăn nhó. Phương không nghi ngờ gì nữa, đồng ý đi giặt. Quang bên ngoài gọi mấy tiếng nhưng không ai trả lời. Thế nhanh tay gọi bác chủ nhà nói có người rình mò khu nhà, nên bác vội vã đuổi Quang đi. Trong này Thế nhanh tay lấy điện thoại của Phương và chặn Quang. Xong xuôi anh thở phào một cái. May mà Phương không phát hiện ra. Anh nghĩ vì tình yêu đành tiểu nhân một chút vậy. Chớp mắt đã đến đêm 30 Tết. Những dòng xe đi chơi đón giao thừa tấp nập. Thế quay sang hỏi Phương: Đêm nay nhà mình đi đón giao thừa nhé. Anh đưa Nhím và Sâu đi xem bắn pháo hoa. Thôi muộn lắm, hai đứa nó không thức được đâu. Đâu, năm nay 9 giờ đã bắn rồi em ạ. Mình cho con xem xong rồi về, Tết mà. Thế năn nỉ mãi nên Phương đồng ý. Họ đèo nhau trên chiếc xe máy chậm chậm đi dưới lòng đường đông đúc, rồi tìm đến một chỗ xem pháo hoa. Đúng 9 giờ, những tiếng pháo vang lên, ánh sáng rực rỡ nở đầy trời. Người người lấy điện thoại ra quay, còn Thế nghiêng người sang hôn lên má Phương, rồi nhoẻn miệng cười. Chưa bao giờ Thế thấy pháo hoa lại đẹp như thế. Trải qua mấy ngày Tết bên nhau, Phương dần bớt giữ khoảng cách với Thế. Anh vui lắm, liên tục pha trò cho ba mẹ con vui. Đây là năm đầu tiên Thế không uống rượu ngày Tết. Cả nhà quây quần bên mâm cơm nóng hổi. Thỉnh thoảng đến rủ Phương đi đâu đó, nhưng cô từ chối vì muốn dành thời gian cho các con. Thoáng cái đã mùng 5 Tết, Phương cho hai đứa con ăn vừa nói với Thế: Ngày mai tôi đi làm lại, nên chiều nay tôi với Sâu về. Nhím cũng đã khỏe lên nhiều rồi, nhưng tôi sẽ sang thăm thường xuyên. Có phiền anh không vậy? Không phiền chút nào cả. Em muốn sang lúc nào cũng được, bố con anh luôn đợi mà. Nơi này vẫn mãi là nhà của em. Phương lảng tránh câu nói đó bằng cách quay sang cho con ăn. Cô vẫn muốn thử thách Thế thêm một thời gian nữa. Vòng xoáy của thời gian xoay không hồi kết. Nhưng Thế bây giờ đã khác hẳn Thế năm xưa. Anh biết từ chối những cuộc vui vô bổ, chăm chỉ làm việc suốt cả năm qua. Hôm nay anh còn được sếp cân nhắc lên làm trưởng nhóm với mức lương tăng thêm gần 3 triệu.
Chưa kể việc anh nhận thêm công việc phiên dịch hợp đồng tiếng Nhật và môi giới đất đai. Sự cố gắng kiên trì đó cuối cùng cũng đã được đền đáp. Thế liên tục môi giới thành công hàng chục mảnh đất giá trị. Anh đứng ra vay ngân hàng một khoản kha khá, cộng với số tiền tích góp bấy lâu, mua được một căn nhà trong ngõ. Ngày đi làm sổ đỏ, Thế mừng đến mất ăn mất ngủ. Anh gọi Phương bịa chuyện mình bị quẹt xe. Phương không nghi ngờ gì, lập tức chạy đến địa chỉ anh nói. Đến nơi thấy Thế không sao, cô cáu: Anh bị hầm đấy à? Tự dưng gọi tôi ra đây làm gì? Thế cười nắm tay Phương dẫn vào căn nhà. Phương ngơ ngác: Anh đưa tôi đi đâu đấy? Bộ anh định giở trò gì à? Thế quay lại cười nhẹ, nhưng lần này nụ cười ấy không còn vẻ bông đùa như trước. Anh siết nhẹ tay cô khẽ nói: Cứ đi đi rồi em sẽ biết. Yên tâm, anh sẽ không gạt em nữa đâu. Phương im lặng, cô không nói thêm gì, chỉ bước theo anh, lòng ngổn ngang bao nhiêu cảm xúc. Hơn một năm qua, những nỗi đau, thất vọng và những giọt nước mắt cô từng nuốt vào trong đã khiến trái tim cô dần trở nên chai sạn. Gió chiều thoảng qua làm tóc Phương bay nhẹ. Đôi mắt cô nhìn xa xăm về phía chân trời mờ ảo. Cuối cùng cả hai dừng lại trước một căn nhà mới xây, nằm lọt thỏm giữa mảnh vườn xanh mướt. Bức tường trắng tinh khôi, mái ngói đỏ tươi nổi bật giữa không gian yên bình của vùng quê. Phương tròn mắt nhìn ngôi nhà ngập ngừng hỏi: Đây là đâu? Anh đưa tôi vào nhà ai thế này? Thế không trả lời ngay. Anh nhẹ nhàng kéo cô đi qua từng gian phòng. Mọi thứ trong nhà đều mới tinh, từ bộ bàn ghế gỗ giản dị cho đến những chậu hoa giấy nở bung bên cửa sổ. Anh quay sang nhìn cô, ánh mắt như chứa đựng điều gì đó sâu sắc. Em thấy ngôi nhà này thế nào, có thích không? Phương sững người, lắc đầu khó hiểu. Nhà người ta tôi thích làm gì? Anh hôm nay bị sao vậy? Giở cái trò gì thế? Thế cười, nụ cười hiền chưa từng thấy. Anh rút từ túi áo ra một quyển sổ đỏ đặt vào tay Phương. Cô đón lấy, vừa mở ra, cô lắp bắp, giọng run run: Cái này là sao? Nhà này của anh à? Thế nhìn cô, đôi mắt rưng rưng nhưng vẫn nở nụ cười ấm áp. Không phải của anh, mà là của chúng ta. Phương à, từ khi em đi, anh mới hiểu mình đã mất đi điều quý giá nhất. Anh đã sai quá nhiều. Anh đã khóc, đã sợ hãi những đêm dài không có em. Anh nhận ra cuộc đời này anh không thể thiếu em. Nói rồi Thế quỳ xuống, từ túi áo rút ra một chiếc nhẫn bạc sáng lấp lánh. Anh đưa đôi mắt đầy hy vọng nhìn cô. Phương, đũa có đôi, giày có cặp. Anh cũng vậy. Anh rất cần có em. Hãy tha thứ cho anh làm lại cơ hội từ đầu nhé, vợ của anh. Cả không gian như ngừng lại. Phương đứng lặng, nước mắt bất giác rơi xuống má. Trái tim tưởng đã khép lại giờ lại thổn thức từng hồi. Cô nhìn Thế, nhìn chiếc nhẫn trong tay anh, rồi đưa mắt về phía căn nhà mới thơm mùi vôi vứa. Thời gian qua, cô biết anh đã cố gắng nhiều thế nào, anh đã thay đổi ra sao, nhưng cô cũng đã quen với những vết thương cũ, quen với sự đề phòng. Bỗng dưng từ phía sau, tiếng bước chân dồn dập vang lên, rồi tiếng hò reo của trẻ nhỏ vang vọng giữa buổi chiều. Mẹ ơi, mẹ đồng ý đi. Phương quay lại, nhìn nhím và Sâu đang ôm bó hoa hồng to đùng, khuôn mặt lấm tấm mồ hôi. Hai đứa trẻ chạy đến, chìa hoa ra trước mặt cô. Nhím lắp bắp, giọng ngọng nghịu: Mẹ lấy bố Thế đi, bố Thế ngoan rồi mà. Sâu cũng hùa theo, đôi mắt long lanh như ánh sao. Mẹ ơi, mẹ, con muốn ở với bố. Phương không kìm được nữa, ôm chầm lấy hai đứa nhỏ, nước mắt tuôn rơi như mưa. Thế từ từ đứng dậy, tiến lại gần, nhẹ nhàng đeo chiếc nhẫn vào tay Phương. Anh khẽ nói, giọng nghẹn lại: Anh sẽ không để em và các con phải khổ nữa, anh thề. Hạnh phúc như ùa về, vỡ òa trong căn nhà mới xây. Không gian bỗng rộn ràng tiếng cười, tiếng trẻ con bi bô, tiếng gió thoảng đưa hương đồng quê vào từng ô cửa.
Ngày hôm sau, anh Thái và chị Bình cũng ghé qua, mang theo mấy món đồ nội thất còn thiếu. Gian nhà nhỏ bỗng chốc trở nên ấm cúng, đổ đầy. Ngày tân gia, không khí rộn ràng, tiếng chào hỏi của họ hàng, tiếng cười khúc khích của lũ trẻ quanh sân. Phương thoáng lo lắng khi thấy bà Niên mẹ Thế bước vào, nhưng khác hẳn trước đây, bà tiến lại gần, cầm tay Phương thật chặt, giọng run run. Mẹ xin lỗi vì những gì đã xảy ra. Mẹ đã sai. Suốt 1 năm qua mẹ đã suy nghĩ rất nhiều. Mẹ chỉ mong con tha thứ cho mẹ. Phương sững người, nước mắt trực trào. Cô chưa kịp nói gì thì bà Niên đã tiếp lời. Cảm ơn con vì đã gửi thuốc thang, quả cát cho mẹ. Dù mẹ từng đối xử không tốt với con, mẹ thực sự cảm động. Phương nhìn Thế, ánh mắt khó hiểu. Thế liền chen vào cười hì hì. Thôi mẹ nhắc làm gì nữa, từ nay mẹ phải thương vợ con nhiều hơn đấy nhá. Cả nhà bật cười, tiếng cười giòn tan hòa vào buổi chiều yên ả. Ngoài sân, ánh hoàng hôn trải dài trên con đường làng thân thuộc, nhuộm vàng mái nhà mới. Thế nhẹ nhàng kéo Phương vào lòng, khẽ hôn lên má cô thì thầm. Phương, cảm ơn em đã quay về bên anh. Trong vòng tay anh, Phương thấy lòng mình an yên kỳ lạ. Bao nhiêu sóng gió đã qua, bao nhiêu tổn thương rồi cũng nguôi ngoai. Bây giờ trong căn nhà mới này, cô tin mình sẽ lại có thể bắt đầu một hạnh phúc mới. Lúc này Phương mới nói sự thật cho Thế biết. Thật ra cô ra đi là nhờ anh Thái và chị Bình giúp đỡ chỗ ăn, chỗ ở. Mọi chuyện đều do chị Bình sắp xếp để thay đổi anh. Căn bệnh ung thư cũng chỉ là chiêu trò hù dọa để Thế lòi mặt ra những người bạn xấu và nhận ra bài học. Về phía Quang, dù anh rất chân thành, nhưng khi thấy Phương hạnh phúc, anh cũng chúc phúc để cho cô. Chỉ cần em hạnh phúc là anh đã vui rồi. Dòng bão qua đi, cầu vồng xuất hiện trên bầu trời trong xanh. Thế không còn giao du với bạn bè xấu, tích cực làm việc và chăm sóc gia đình. Mỗi ngày đều xắn tay áo lên làm việc nhà. Hôm nào Phương về muộn, trên bàn cũng đã có cơm canh thơm ngon. Thế đã giữ đúng lời hứa, yêu thương và đồng hành cùng Phương đi hết những bước đường đời còn lại. Quý vị thân mến, người ta vẫn thường nói gia đình là bến đỗ bình yên nhất của cuộc đời. Nhưng câu chuyện của Phương lại khiến chúng ta không khỏi xót xa về sự vô tâm của người chồng trong gia đình. Là người vợ, Phương đã gánh vác mọi việc, chịu đựng vất vả hy sinh thầm lặng vì chồng, vì con. Nhưng đáp lại những cố gắng ấy, cô chỉ nhận được sự thờ ơ, coi thường từ người chồng, người luôn xem bạn bè là trên hết, còn mái ấm gia đình lại bị bỏ mặc phía sau. Mặc dù câu chuyện này đã được nhân cách hóa một số tình huống, nhưng nó mang đến cho chúng ta một bài học sâu sắc. Chỉ khi ốm đau, bệnh tật, mất mát hay thất bại, con người ta mới nhận ra được ai là bạn, ai là bè, và điều gì mới thực sự quan trọng trong cuộc đời. Hạnh phúc gia đình không tự nhiên mà có, đó là sự vun đắp từ tình yêu, sự sẻ chia và thấu hiểu lẫn nhau, mỗi thành viên trong gia đình, và giữ gìn hạnh phúc khi còn có thể, bởi một khi đánh mất đi rồi, có hối tiếc cũng không thể lấy lại được nữa. Quý vị thân mến, sau khi nghe xong câu chuyện này, những thói quen xấu đầu tiên mà bạn muốn người bạn đời của mình thay đổi là gì? Hãy bình luận để biết đâu người chồng, người vợ của mình nghe được và điều bất ngờ sẽ xuất hiện. Hãy chia sẻ quan điểm của mình ở dưới bình luận bên dưới quý vị nhé. Câu chuyện ngày hôm nay đến đây tạm dừng. Lúa Vàng xin chúc quý vị có một giấc ngủ thật ngon. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị ở các video tiếp theo trên kênh Lúa Vàng.